20h40 Chủ nhật hàng tuần. Phát sóng toàn cầu trên siêu ứng dụng giải trí VON. Là ngày buồn hay vui, ngày nắng nỗi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Là ngày buồn hay vui, ngày nắng nỗi hay mưa rông, có sao đâu anh em mình còn có nhau. Mặc kệ màn đêm đến khi khó khăn hay huy hoàng, bốn phương trời đâu chẳng có chỗ cho anh em mình. Capsule Magnatech bảo vệ liên tục ngay từ khi khởi động. Ủa? Tiền sử là vậy anh? Tiền sử mà. Ghê quá. Ủa sao ai cũng mặc một bên, có người kia mặc xẻ ngực vậy? Cái tim vậy? Rồi giống đồ Tôn Ngộ Không thật gì đâu á. Tao biểu diễn Tôn Ngộ Không coi hay quá. Điển là cái khúc biển cái lúc mà Tôn Ngộ Không gì đó. À lộn á. Đúng rồi hai ba. Hay quá. Sư phụ. Trời ơi. Mệt. Rồi chào mừng 6 người tiền sử đến với thế giới hiện đại của chúng tôi ha. Các bạn có biết là mình vừa mới bị rớt từ cái hố đen vũ trụ xuống đây không? Trời ơi, nhắc mới nhớ. Ôi hố đen. Wow, đẹp quá. Thấy là cảnh vật quá đổi thay. Hồi lúc mà em ở đây là không có gì, không có mấy nhà, không có cây gì hết trơn á. Lúc đó là em còn có mấy con khủng long nữa này nọ mà. Lúc đó là em hái lượm hay là săn bắn rồi? Lúc đó là em là chuyên về lĩnh vực duy trì bộ lạc. Đúng rồi, duy trì nòi giống anh. Đúng rồi. Và em sẽ là đối tác của ảnh. Trời ơi, ngày xưa cô thiền sử vậy đó. Đúng rồi. Rồi sao em đẹp nhất rừng đó. Còn con kia là con gì? Con gì? Tù giỡn. Biết là xuất hiện đây cho nên bị lai á. Tiền sử là lai cướp biển á. Hey. Hồi xưa mình có đi học á ha, nói là tiền sử là săn bắn hay lượm, sau đó phát hiện ra lửa. Đó là sét đánh. À là cái lúc đó là cái đuôi em bị sét đánh đó, bây giờ đúng rồi, mất cái đuôi rồi, giờ còn cái xương khu không nè. Điên khùng vậy. Nhưng mà có người tiền sử nào có thể là đẹp trai giống bên kia được đúng không? Bây giờ là đẹp, còn ngày xưa là xấu nhất. Đúng rồi. Anh sao? Ký ức của anh sao? Tôi anh là người giữ này làng. đi qua nhiều làng khác để mà duy trì.
Ngày xưa mọi người nhớ không, lúc mà núi nhớ đó. Mấy cái này là nham thạch nè. Đúng, nham thạch đó. Nhiều khi mấy bé cấp 2, cấp 3 giờ học với cái nhân vật mà na ná giống em á là nhiều khi cũng không có nhận đâu. Nhân vật gì? Nhưng mà thật sự có nét tiền sử đây. Các bạn có biết là những cái người tiền sử như các bạn vì sao lại rơi xuống đúng cái điểm này không ạ? Nơi các bạn đang đứng là tỉnh Quảng Ninh, là một tỉnh được ví như một Việt Nam thu nhỏ, có núi, có biển, có khoáng sản, có bề dày lịch sử, có kỳ quan thiên nhiên thế giới là Vịnh Hạ Long. Phía sau các bạn là Vịnh Bái Tử Long thuộc huyện Vân Đồn. Nơi đây, người ta đã phát hiện ra văn hóa Soi Nhụ là một nền văn hóa của người tiền sử. Năm 1964, trong một chuyến thám hiểm ở Vịnh Bái Tử Long, các nhà khảo cổ học Việt Nam đã phát hiện ra một hang động có nhiều di tích tiền sử. Hang động này có tên là Soi Nhụ, theo tên của một loài cây mọc nhiều ở đó. Đây cũng là lần đầu tiên người ta biết đến sự tồn tại của một nền văn hóa tiền sử ở khu vực này. Văn hóa Soi Nhụ là một trong những nền văn hóa biển cổ đại nhất ở khu vực Đông Nam Á. Đó là lý do vì sao các bạn rơi xuống đây. Chúng tôi là những người giữ cái cỗ máy thời gian, và chúng tôi quyết định là các bạn sẽ đi qua rất là nhiều thời kỳ bằng cái cỗ máy thời gian đặc biệt đó. Do đó chuyến đi của chúng ta ngày hôm nay có chủ đề là du hành thời gian. Nếu mà là du hành không được là mình sẽ bị ở đây luôn á. Đúng rồi, đầy đỏ ở đây. Tôi nói về cái luật du hành thời gian của chúng ta ha. Các bạn sẽ trải qua các thử thách lớn qua nhiều thời đại khác nhau. Đội nào thắng ở mỗi thử thách thì sẽ được lên bốc thăm. Trong cái lá thăm đó sẽ chứa số đồng hồ cát mà các bạn đạt được. Nó thuộc về ngẫu nhiên. Có nghĩa là cho dù các bạn thắng đi nữa thì số đồng hồ cát các bạn đạt được là bao nhiêu thì tùy vô cái chuyện các bạn bốc thăm nữa. Ha. Hai đội sẽ không biết được số lượng đồng hồ cát của đối phương thu thập được là bao nhiêu hết. Đến cuối hành trình thì đội nào thu thập được nhiều đồng hồ cát, đội đó sẽ chiến thắng, đồng thời là sẽ dùng đồng hồ cát của cả hai đội để khởi động cái máy thời gian trở về để thành người hiện đại. Và đội thua sẽ bị kẹt lại mãi mãi. Trời ơi, nghe mà sợ á. Rồi tập sau làm sao? Do đó là nếu như mà các bạn muốn về lại thời hiện đại thì các bạn sẽ phải rất là nỗ lực ha. Bây giờ là chúng ta sẽ chơi cái game chia đội. Và người thường tiền sử thì có một cái phương thức để mà mưu sinh ha. Là phương thức gì ạ? Sao mắc hai lượt. Luật chơi như sau. Chương trình sẽ rải các con nghêu, sò, ốc, hến trên bãi biển. Trong vòng 1 phút 30 giây, các bạn đi lượm. Sau đó chúng tôi sẽ đếm số lượng. 3 người thu hoạch nhiều hơn sẽ về cùng một đội. 3 người còn lại về cùng một đội. Cờ rú. Tôi sẽ đến đó. Vật cá sấu. Vật đó. Có con rắn ngựa. Ủa là chơi rồi hả? Ủa chơi chưa? Ủa? Đâu rồi? Có con rùa. Xấu của tôi. Em mà. NPC, anh thành NPC rồi. Ai vậy? Chơi cái gì vậy? Anh lớn hết luôn rồi. À là vậy á ha. Rồi. Cờ cướp. Cờ cướp. Đây nè. Em là cô gái bộ tộc, không dữ vậy. Hãy đưa cho tôi. Hãy đưa cho tôi. Tôi có 3 đứa con ở nhà nữa. Ôi. Cướp. Em đua xe. Rồi hết thời gian. Mời nhóm người tiền sử quay lại đi ạ. Thôi mà đừng cử bạn.
Đừng cỡ bạn nữa. Thì ra đây là lý do người tiền sử bị tuyệt chủng. Bây giờ mình tổng kết đi ạ. Hiểu bao nhiêu? Em là được 4 luôn anh. Rít nhiêu? Em 4. Quy nhiêu? Em bị cướp một con, em còn 3. Tôi còn 1. Trời ơi. Tôi Trời còn nhiêu? ơi. Trời ơi. 1, 2, 3, 4. 3, 4, 5, 6, 6. Như vậy là có 3 người là 4 con đúng không? Đúng. Một người 6 con, xem như là Lâm là thành tộc trưởng được rồi đó. Thôi không có tộc trưởng gì đâu nha. Tộc trưởng. Không có về cho con ăn thôi, tại vì bầu bị mà. Có 2 trong 3 người 4 con á là về đội của Lâm đó. Ai thắng là không về đội của anh Lâm. Quá trời con đây. Là tôi quy về đội này đúng không? Trời ơi. Trời ơi. Đúng chưa? À, Tuổi già sức yếu mà còn về chung Đó. đội. Rồi ba người kia ấy đi, ba người kia qua tôi đi. Ủa sao? Không, giờ ba người mình Dành con này. Ủa. Hãy về với em. đội tụi tôi mạnh lắm đó. Bây Về giờ đây. An ra trước là về bên đội An. Còn Đúng hai rồi. người ở lại. Đúng rồi, về đi. Sao lẹ. Nè nói nè, ba đứa ráng chơi gì không? Về đây có thứ tiêu khiển nè. Về đó. Về ra. Rồi, cô anh kia. À, Trời ơi. Trời ơi. Ủa. Mừng quá. Ôi có nết có tẻ rồi. Trời ơi. Đó. Bây giờ sẽ là lúc để chúng ta chọn ra cái người đồng hành cùng với em Jenny tiền sử. Trời ơi nữa hả? Chọn đi bà con. Vậy là uống hết nha. Uống hết luôn. Sao nghe No. mùi chua quá. Chua, mùi chua. Ôi chua nha. Số 2 đúng không? Em lấy 3. Em số 1. Lâm số 1 nè. Số 1. Nhìn số mấy? Thôi lấy số 6 đi. 6 đây. Nghe chua quá vậy. Mời. Đó, cho em chọn trước á. Rồi. Chúng ta không sinh cùng tháng cùng ngày. Nhưng chúng ta đầu thai cùng kiếp. Trong ẩm thực nó có hương vị đúng không? Đúng rồi. Giờ hương trước nè. Trời ơi mẹ ơi. Trời ơi mẹ ơi. Ok. 1. Đây. 2 mà uống không hết. Chu vi mùa sau. Chu Di mùi. đây. 2. 1, 2. Yeah. Xin phép được ấp lên đầu. Mát quá. Ủa? Ồ, không có Jenny hả? Không có, đâu nước đâu nè anh giờ nè. Đâu có đâu. Không, không, để. Nằm xuống đây. Để gì bỏ lắm. Mất bàn thôi. Cầu hôm nay trời nắng. Cầu hôm nay trời Lẹ lưỡi múa rắn rồi gì đi. Lẹ lưỡi. Em làm chỗ nào không uy tín vậy?
Ủa mà sao anh uống được hay vậy? Không sao. Biết sao không? Uống chấm giảm cân. Từ đây tới chiều nè. Rồi xong rồi. Mất giọng rồi. Mất thành viên rồi. Bây giờ thì người tiền sử Dương Lâm lên nhận em Jenny đi ạ. Trời ơi. Trời ơi, có đứa con rồi, cưng quá trời. Rốt cuộc con này là con ai? Bé sinh ngày tháng mấy chị? Mới đẻ, quê chưa tan á. Hỏi nhiều quá. Bây giờ thì tôi xin thông báo với các bạn ha, trong cái hành trình du hành thời gian này các bạn sẽ không đơn độc. Ủa? Sẽ có những người tiền sử khác tham gia cùng các bạn. Cần thiết không ta? Dạ không thiết đâu. Thấy đông lắm. Bây giờ về 7 người rồi. 7 người quá nhiều rồi. Nhưng mà bây giờ người ta lỡ rớt vô đây rồi. Cho ta về đi chị. Cho ta về đi chị. Em xin hiến tế người ta cho thằng Linh rồi. Của em mọc nanh là em cạp á. Vậy thì mình nếu không thoát thì cũng kéo người ta ở lại suốt đời đây luôn. Đúng. Bây giờ các bạn thích người tiền sử nam hay là tiền sử nữ hả? Nam nè. Nam nữ luôn được không? Người ta thích linh hoạt đúng không? Nam nữ tiền sử. Đội này là thích linh hoạt, còn đội này thì sao? Linh hoạt thì đội tôi nổi quá dư thừa rồi. Nam nữ nè. Nam nữ nè. Nam nữ. Bây giờ các bạn sẽ cùng nhau bên phải quay và các bạn sẽ chọn coi người đội nào chọn người số 1 hay là đội nào chọn người số 2 nha. Số 1 là xuất hiện trước, là số 2 người ra trước ra sau thôi. Bên kia số mấy? Anh Lâm lấy số 1 xui rồi mà. Số nào? Vậy mình phải lấy số 1 nữa đi cho nó xui luôn. Không, đúng rồi, không xui là hơn. Rồi, để số 1. Tôi số 2. Bánh tèo. Rồi, nam. Nam hay nữ? Tụi em xin phép không chơi à. Giọng nam nhưng mà luyến nữ nha. Luyến nữ. Giọng nam luyến nữ. Hổ đi. Thì ai vậy? Bị keo hả? Rồi. Ai có bầu vậy? Ai có bầu vậy? Ai có bầu vậy? Bị ói rồi đó. Tiếp lấy cái bộ đàm rồi. Dù là ngày buồn hay vui, nắng nổi hay mưa dầm, có sao đâu anh em còn có nhau. Ủa Khánh mày đi nhậu hay gì? Ói dữ Đâu qua đi nhậu hay sao vậy ta? Quyết định không nói chuyện luôn. Anh có hai không heo. Rồi bây giờ xin mời hai đội chào mừng khách mời của chúng ta đi ạ. Wow. Lời đầu tiên cho em xin phép gửi lời chào đến tất cả các anh chị của dàn cast 2 ngày 1 đêm và chị của dàn cast 2 ngày 1 đêm và Anh chị của dàn cast anh nào chị nào trong đây? Chị đó là chị đó. Chị có con mà hỏi là. Chị quên, xin lỗi. Sao xấu quá vậy? Xấu quá vậy? hôm nay em rất là vui khi được có mặt tại chương trình và em cũng có chuẩn bị một món quà. Wow. Là một bài thơ em đã chuẩn bị từ Nghĩ sao? như cái bài thơ đồ ăn đi. Nhưng mà cái bài thơ này nó có ý nghĩa là vì em chuẩn bị từ mùa 1 đến giờ. Và sau 2 năm em mới được có mặt ở đây để tặng mọi người. Hay quá. Và hôm nay lần đầu đến chơi. Hay quá. Cái dừng mà nó ok.
hơi ngại nhưng mà không sao. À được, bẩn. 2 ngày 1 đêm thật là tuyệt vời biết bao. Thật là tuyệt vời biết bao. Thật là tuyệt vời biết bao luôn. Liếng ba luôn hả? Thôi tự do. Hôm nay em sẽ chơi thật là vui nha mọi người. Vui nha mọi người. Hồi đó em thi đại môn văn đúng không? Em ơi, cái năm đầu tiên là em sáng tác bài này đúng không? Em sáng tác được có cất, em phải đọc đi đọc lại để em thấy nó dở rồi bắt đầu em sửa chứ. Ủa mà tôi nghe đầu là Đức Phúc là học giỏi lắm á. Thôi bế người khác được. Không học giỏi mà. Không học giỏi mà. Giỏi á. Nhưng mà trong khác trong cái đi lịch là rớt môn văn nha. Trong đi lịch. Thôi, cảm ơn em. Có tay. Có tay rồi được. Đang đậu tôi cỡ này thì đội mấy bạn cũng cỡ này thôi. Cỡ này thôi. Mới thôi đi vậy ơi. Thôi lên liền. Hôm qua mới tới Quảng Ninh. Hôm nay đã phải dậy từ 4 giờ. Wow, ngang nữa. Ngang nữa. 4 giờ mà đợi tới giờ. Ôi. Mới được ra tới chỗ quay truyền hình. Tôi là thấy rất bất bình. Nhưng mà lại thấy cái bụng trên cái bụng thì hình và cái mặt xấu ghê. Và cái mặt xấu ghê. Hay lắm. Không, em đừng làm hơn thích. Bắn nãy ok rồi đó. Cái đó được rồi. Thôi, để phụ đi, trộn đi. Để phụ nó đi. Để phụ lên. Đào sâu lên trôn nó đi. Để phụ. Trôn đó. Hello. Hoa Minzy tới rồi. Minzy tới rồi. Em để là đoạn này mình cắt được không? Giữ danh dự khách mời. Từ từ, em hỏi đồng độ cồn cái. Đúng rồi. Tiết. Có nhậu. Mẹ ơi. Thì nói với các anh này. Mọi người đã ra đến vùng đất của em đây. Mấy anh trai là người sau kia đi ra đây. Có vấn đề gì alo em. Lê Dương Bảo Lâm không ăn thua. Dạ giúp đỡ giùm em ạ. Lê Dương Bảo Lâm mồm to đấy thôi. Ra vào đây. Có gì anh em gặp khó khăn gì không hả? Dạ. Anh Giang nhá. Không cần. Có gì sát đấy. Ok rồi. Bạn anh ok lắm, bạn anh ok lắm. Có gì khó khăn của em. Ok fan. Là xong. Sợ quá. Ngày hôm nay hãy biến thành một tập 2 ngày 1 đêm vui nhất từ trên ra cho em. Cảm ơn em rồi, ok. Cảm ơn em rồi, ok. Rồi, ok sao? Sao nói gì á? Lo quá. Trời ơi. Dạ trước khi mà quay thì Đức Phúc á là bây giờ máy cận Đức Phúc giùm cho em. Để cuối ngày mai thì mọi người sẽ coi Đức Phúc tróc sơn như thế nào. Đây là tôi trước khi đúng rồi, đây là tôi trước khi quay 2 ngày 1 đêm. Khoan, trước khi anh nói cái đấy thì em muốn nói cái này luôn. Rằng là em xin mạn phép và trải nghiệm là khách mời đầu tiên luôn giữ được make up đến full chương trình. Luôn giữ được make up đến full chương trình. Đừng em nữa, Đức Phúc là một trong những người là rất là dễ thương và rất thích cái sự chỉnh chu đẹp đẽ. Chương trình này không có. Đi ăn kia. Em thấy cái mặt tôi như mền không? Nè em coi nè. Đầu ngày nè có 2 cái nơ ha. Nè. Để coi nè. Máy bắt cận có phím giả giùm em nha. Đây. Một lớp phím giả nha. Để coi. Cuối ngày còn đẹp gì không? Nhưng mà em tới đây đâu phải để đẹp mọi người. Em xác định có đúng cái mặt của lúc đầu tiên thôi. Còn bất kể từ giây phút mà chúng ta start là em chơi tới bến luôn. Hôm nay em sẽ đến đây để gọi là phá bỏ cái ngoại lệ đấy. Em sẽ là người đầu tiên là chơi hết mình nhưng vẫn đẹp. Ở đâu về da? Không có. Ở đâu về da em? Đẹp hay là hết mình thôi. Đúng rồi. Vậy là tụi anh chơi hết mình là xấu hả? Em nhận định bữa giờ là tụi anh xấu đều hết hả hay sao? Không, thực tế là tại vì em thấy là mọi người ai cũng đẹp sẵn rồi nên là có xấu thì nó cũng vẫn đẹp. Em phải hoa hậu, đi thi hoa hậu hả? Rồi bây giờ tôi đề nghị đặt tên đi ạ. Rồi ứng tiên khách mời này. Giờ em muốn đặt tên gì? Em cũng chưa kịp nghĩ ra, anh còn nghĩ ra. Em muốn thắng hay thua? Em chắc chắn em muốn thắng. Muốn thắng là tên thắng, muốn thua là tên thua. Thắng là tên thắng, muốn thua là tên thua. Đơn giản. Thế em đặt tên thắng. Không, vậy em Đức Phúc thì đặt Đức Thắng đi. Đức Thắng đi. Nay mình có đi xe gì không ta? Có gì không? Có. Hang rộng đi, tụi em hang rộng. Em được hang rộng. Mình lắp hang đi. Lắp đá to đi. Đá to để lắp lại cái hang đó. Dạ thưa các bạn, sau nhiều lần đắn đo suy nghĩ thì ở vùng đất này có rất là nhiều hang, ví dụ như là hang
Là phải đất của em không? Đất của em không? Sao nó bé nó đây là miền Bắc thôi. Đó rồi. Nè, bây giờ em lấy xong rồi về mọi người ghi âm chúc em sao nha. Hang. Wow. Và hang. Chính vì vậy, đội chúng tôi là đội hang rộng. Hang rộng. Ngày xưa là cái thời mà gọi là cái bác Hai Lượng An Long ở lỗ đó ha. Dạ. Là người ta sống trong hang động. Dạ. Để chi? Để trú mưa nắng, chứ đâu cũng chưa biết xây nhà xây cửa. Mà rồi người ta dùng đá để người ta che lên thì mình chính là cục đá. Để che chở hả? Lắp cái hang động lại. Trời Là bít cửa. Không, tại vì nhiều khi đá vô hang em là mất đá luôn. Là mất đá luôn. Bên em là rộng lắm anh. Đúng rồi. Bậy anh. Vô cái vũ máu đen vũ trụ. Bên em là rộng lắm. Bậy lắm đá. Bên em là núi mới vô được hang em. Đá là vô không được. Còn đá vô hoài mà vô không lắp được mà. Mới vô cửa hang là vô luôn. Bên em là phải núi. Mất tiêu Em luôn. đổi lại em đổi thành núi. Vậy núi gì ạ? Núi to. Gì ạ? Núi to. Núi to hả? Ok. Tại vì cái hang là nằm trong cái núi. À. Là đội núi to. Thì các bạn chọn là hang rộng với núi to nó cũng rất là hợp lý. Bởi vì như các bạn thấy là sau lưng chúng ta đây nè, không gian xung quanh rất là đẹp. Đây là không gian của Vịnh Bái Tử Long ha. Và trong hành trình của chúng ta thì chúng ta còn ghé qua bên Vịnh Hạ Long nữa. Xíu các bạn có biết là vì sao là có tên gọi là Hạ Long hay là Bái Tử Long không? Ngày xưa đây vùng đất rất là đẹp. Thì bỗng nhiên bà con thấy những con rồng ở trên cao. Hạ trần. Đúng, nó sẽ bay xuống và lộn xuống. Mà những cái hòn núi này đó, nó giống như là hình của cái lưng của con rồng vậy đó. Đúng. Nó nằm dưới nước vậy đó. Đó. Chúng ta kêu là Vịnh Hạ Long. Vịnh Hạ Long, nó làm cái vịnh thì là long xuống. Không, mấy con rồng bay xuống nó sẽ vịnh vào cái núi. À, nó vịnh vào. Vịnh. Thôi nói chung là mình cung cấp thông tin đúng cho khán giả đi ha. Dạ. Ủa? Vậy chị hỏi chi? Tụi em làm gì biết thông tin đúng mà hỏi. Thì chị biết, chị tự chủ động là cái thông tin như thế này. Chị hỏi là các bạn có biết hay không? Mà là chị tụi em phóng lên. Đúng rồi, chị làm việc với tụi em bao mùa rồi. Sao chị biết tụi em làm sao mà biết được cái kiến thức mà chính xác được. Thật ra là cái Vịnh Bái Tử Long hay là Vịnh Hạ Long này thì do những cái kiến tạo địa chất nó hình thành cách đây hàng chục đến hàng trăm triệu năm rồi. Người Việt của mình đó thì là vốn có nguồn gốc con rồng cháu tiên, cho nên là với tất cả những cái địa danh, những cái địa điểm thì chúng ta đều thấy là có một cái truyền thuyết nào đó gắn liền. Và Hạ Long Bái Tử Long cũng vậy. Từ xưa khi mà người Việt bắt đầu là tập hợp và sinh sống với nhau á, lúc đó là đã bắt đầu phải đối mặt với lại cái nạn giặc ngoại xâm. Do đó là Ngọc Hoàng đã cử rồng mẹ và một bầy rồng con bay xuống đây để giúp đỡ cho người Việt. Thì khi rồng mẹ và rồng con xuống á, thì một mặt là phun lửa đốt những cái tàu thuyền của giặc, mặt khác á, là phun châu nhã ngọc để cho hình thành nên những cái tường đá ngăn chặn thuyền của giặc ngoại xâm không có vào được khu vực mà người Việt đang sinh sống. Khi mà thấy là đất đai ở vùng này xinh đẹp nè, cảnh vật và con người rất là hiền hòa, rất là thanh bình, thì rồng mẹ và rồng con quyết định ở lại đây luôn. Thì cái nơi mà rồng mẹ hạ xuống thì gọi là Hạ Long, nơi mà rồng con đáp xuống thì là Bái Tử Long, và cái đuôi nơi mà rồng quẩy tung bọt trắng xóa ra thì gọi là Bạch Long Vĩ. Ngoài ra là ở đây cách chúng ta khoảng chừng 3-4 cây số thì có một cái đảo rất là đẹp luôn, đó gọi là đảo Mắt Rồng ha. Hồi nãy cái câu chuyện của em kể na ná vậy chị. Truyền thuyết thôi. Truyền thuyết rồi. Tại vì con rồng ở phương Đông mình á là thủy cho sức mạnh, cho niềm tin. Trở lại với cái công cuộc săn bắt hái lượm của chúng ta lúc nãy thì dàn cast của 2 ngày 1 đêm đã hái lượm rồi. Và bây giờ để chào mừng 2 thành viên mới gia nhập, 2 khách mời đến với lại bộ tộc của chúng tôi thì chúng ta sẽ chơi thêm một game nữa, đó là game săn bắt. Đó là game săn bắt. Luật chơi như sau. Chương trình sẽ có 4 túp lèo. Trong 4 túp lèo có 4 con cá. Lần lượt từng thành viên sẽ chơi. Thành viên đội đối thủ sẽ cử 2 thành viên vào 2 lèo ngẫu nhiên. Nếu chọn lèo không có thành viên đội đối thủ thì được mang cá về và tiếp tục chọn lèo. Nếu chọn lèo có thành viên đối thủ thì mình chụp cá mang về mức mà không bị thành viên đối thủ chạm vào người là thành công. Chạm vào là bị loại. Lần lượt đến hết thành viên tiếp theo trong đội. Đội nào mang về nhiều hơn là chiến thắng. Tù trưởng.
Em rồi. Em rồi. Hay vậy? Chết rồi. Con cá. Number 2. Thì ra Em ơi, hùng hổ lên, hùng hổ lên. Trời ơi, giỏi vậy ơi. Giỏi dữ trời. Trời hên như vậy trời. Con này giỏi quá. Ê, ráng lên, ráng chạy Bụi ơi. Ráng lên. Bây giờ chắc chắn là phải gặp hai người rồi. Gặp rồi, gặp thú dữ rồi. Chris ơi. Anh ơi. Sao? Có chuyện bẻ trước của liều luôn rồi. Bỏ qua liều kia, Tại trước sau cũng chơi. Anh ơi, liều này có con hỉ quái ghê lắm. Chắc chắn phải gặp rồi mà. Rồi em. Anh. Cà phê hả? Nhờ đây ăn cá nè anh ơi. Qua đây ăn cá. Đi em. Đi con. Em bắt được con thủy quái về rồi. Là chưa trúng, là Rít còn được thêm lượt chơi cuối nè. Em được con này nữa. Anh nó chơi chui vô liền không? Để sống cái này đi. Sao em chơi dở vậy? Ôi vậy cậy cho người ta vô chứ. Bây giờ nó chui vô liền quá. Em đó được đụng người ta. Chạy không? Hồn chạy không? Chạy đến đi. Bật luôn á. Ai cho? Chạy hoài ai cho? Đi qua đây. Lấy. Chạy đi. Không đưa băng, phải cầm chạy về đích. Về là chú Ngữ đi. Thua rồi. Rồi như vậy là con cá này là Rít không được tính nha. Trời ơi. Đây. Anh nghĩ em nên chọn số 2. Số 2 ạ? Tại đây số 1, số 4. Số 2. Go. Số 2 nguyên con dính trưởng rồi. Trời. Đấy, tôi biết ngay mà. Tại anh. Tất cả là tại anh. Đúng rồi. Một con hay không Phúc? Rồi số 3 đi. Số 3 hả? Ai vậy? Hai con. Yeah. Đấy, còn bây giờ là tùy hỷ. Thôi em sẽ là số 1 đi. Con cá pro rung. Hiểu hả? Anh cho em lấy đi. Đây nè, lấy đi em. Ủa nhưng mà bây giờ em đâu, nhưng mà bây giờ như nào nhỉ? Thì em lấy đi. Dù sao cũng được 2 con rồi. Chơi dở quá trời rồi. Lấy đi. Để chạy rồi đi. Chạy đi. Rồi thua rồi em ơi. Thua rồi. Chạy cho có hình Thua từ đầu rồi. Dính chưa? Thì chưa? Dính rồi. Em dám lấy. Cho em nó chạy Tấn, cho em nó chạy cái. Đưa cho nó cầm cho nó chạy cái. Chạy có hình thôi. Không, được 2 con kia là cũng ngon. Cũng được đó. Đức Phúc được 2 con ha. Ngon á. Hay vậy trời. Rồi bây giờ là lượt chơi của đội hang Em đi rộng. bắt cho. Hiếu chọn là số mấy Hiếu? Số 3. Ok, số 3 rồi đó. Trời ơi. Chết rồi. Chris van rồi. Quái vật. Trời ơi. Chết rồi, nguyên con báo đốm anh ơi. Trời ơi, báo đốm con nào vậy? Đi, anh tìm nó đi. Em chưa đụng vô con cá. Anh Giang. Đúng rồi. Em chưa đụng vô con cá. Em đúng rồi, em làm đúng mà. Không.
Chưa đụng vô luôn. Chưa đụng vô con cá. Em tính đẩy về nhà gì? Đúng rồi, đúng rồi. Làm gì ôm ta? Ủa sao ôm ta? Sao ôm được? Sao ôm được? Sao ôm được? Trời ơi, cười mình. Em gờ vô. Chưa? Em gờ vô trái của tao. Sai quá. Chị đi đứng, chị đi đứng. Cô Lan Chris rồi hả? Cho thoát. Rồi Hiếu thành công mang về một con cá. Trời ơi, biết ơi. Hay quá, hay quá. Em chọn cái nào? Cái này nè anh, cái màu này. Ngoài cùng bên trái hả? Ồ. Yeah. Một con nữa. Yeah. Trời ơi. Con đi con số 4 cũng được đó nha. Số 4 được đó nha Hiếu. Con này luôn đi anh. Lỡ rồi. Trời ơi. Chết rồi. Một con nói nhanh nhẹn lắm em ơi. Sao ra được ta? Vô đó ở cho con nhỏ luôn. Nhả hoài vậy. Rồi. Thôi. Rồi. Trời ơi, mất cái Hiếu rồi. Trời ơi. Số 4. Chắc chưa? Chắc 100%. Rồi số 4. Rồi. Trên cành cao chim hót mời em đi giữa vườn xuân, bao bản thân lấp ló rồi em tung tăng sân nhà, đá bóng với anh, đá bóng với anh. Ai vậy, gặp ai vậy? Trời ơi, có thôn lùn già núa. Đúng vậy. Trời, anh ở đây đi. Sao được? Ai cho đâu cho anh ra đâu? Anh ơi em chưa lấy mà anh tán đầu em rồi. Em chưa lấy mà anh tán đầu em. Thế này làm sao? Thế là sự cố thôi, em bị ảo giác thôi. Chết rồi, em Thư nó giật mẹ già rồi. Chạy. Rồi phóng lao phải theo lao thôi. Mệt quá. Mẹ ơi, sự nhanh nhẹn mẹ đâu? Trời ơi, còn dưới cái giò đó. Ủa sao chạy qua mấy lèo khác còn hết vậy? Quỳ luôn. Nó như một con thằng lùa rớt vậy. Trời ơi, chơi tới ngày mai. Trời ơi. Lấy luôn hai con không có người đi. Nãy giờ chạy thấy hết rồi. Rồi em cúp nè. Sao cứ gừ hoài vậy trời. Nãy đâu quên rồi. Hay quá, sao hay quá vậy? Trời ơi sao Trời, sao đoán hay vậy? Chưa nhìn luôn á. Con hay quá. Em ơi, chùi phẫn nó cho anh. Anh ơi, nó ngồi lên con cá luôn rồi. Thầy Dũng anh hồi nãy á. Anh ơi, chỉ cần cua hai cái má hồng là nó sẽ bỏ tay ra thôi anh ơi. Đúng rồi, em chùi má hồng Cua nó hai đi. cái má hồng của nó là nó thôi à. Em chùi phẫn nó đi. Em thua thì nó bị mất phấn em ơi. Mất phần chắc rồi. Một. Đúng rồi em ơi. Chùi son hết trơn. Anh ơi, chùi son, chùi má hồng, chùi phấn đây. Cắt Để nhỏ chùi. Liệu kia nữ chơi ha. Nữ chơi. Ok.
Ê, chạy được. Chạy. Đúng rồi. Đây rồi. Ba con. Như vậy là Long được 3 con, Hiếu được 2 con và sau 2 lượt chơi thì mỗi đội đều được 5 con cá. Lượt chơi của Giang, đội núi to. Giang sẽ chọn lều số mấy? Tôi sẽ chọn số 2. Bà họ làm gì đâu. Nó đẻ làm sao chơi. Phúc luôn đẻ vậy đó. Hay đẻ lắm. Nè nhịn ăn mày đâu ăn cơ, đâu ăn đạm đâu có cơ đâu. Bỏ không. Tôi nhanh lắm. Nhanh lên một chỗ thôi. Rồi ông Giang thui vậy là còn trông đợi vô ông Huy thôi. Thua. Em số 4. Lều số 4, xin mời em. Em là sự giàu may mắn mà. Cúc Hà ai đây? À, chàng trai của tôi. À, chàng trai của tôi. Hiểu rồi hả? À. Yeah. Yeah. Ơi. Dở giờ đó. Làm gì con thôi vậy? Rồi, số 4 thành công phải là số 2. Đúng rồi. Không ai tắm chung một dòng sông 2 lần hết trơn á. Trời ơi, lại là em. Cô có ai? Rồi kéo thúng luôn. Trời ơi, thấy chưa? Ai mới là vua trò chơi. Vừa rồi em có đi ngang một cái lều, em thấy một con thiềm thừ. Thiềm thừ cái. Không, em chơi số 3 cho anh. Số 3 hả? Xong số 3 thành công hoặc là thua gì cũng không chơi số 1 nữa. Vậy số 3 đi. Đúng rồi. Tôi cho mà không lên hình luôn. Tôi thua là số 3 luôn. Trông chổng đi, em trai. Con thiềm thừ kia đâu? Em hù à? Em cúng cá. Đi thêm. Thôi, nói nào ngay. Cũng là anh em. Anh em gì? Hồi nãy anh em gì với em đâu? Thôi, Hiếu ơi, mình chơi những người đàn ông mình chơi với nhau đi. Ok anh. Bây giờ mình sẽ quay 3 vòng. Mình cứ quay vòng vòng ở ngoài kia ra hiệu lệnh một cái là giật. Ok. Bây giờ mình quay 10 vòng. Mình cứ quay tới chừng nào mọi người nói lấy. Ngưng. Là tụi em chạy. Rồi. Rồi, bây giờ nắm tay quay nha. Ủa nãy này anh Huy chóng mặt á, anh Huy làm cái tâm mà. Rồi dừng. Chạy. Mày đi. Sao hay chui lỗ chó kìa. Thua rồi Huy ơi. Thua rồi Ngân ơi em ơi. Đúng rồi. Đúng rồi. Hiếu cầm tay em đụng vô. Trời ơi thua. Ủa không, tôi chưa đụng. Anh đụng rồi. Tôi chưa đụng. Anh đụng rồi. Tôi chưa đụng. Anh đụng rồi. Em cầm tay tôi em đụng. Anh đụng rồi. Em cầm tay tôi thấy chưa? Nè, công nghệ ba. Công nghệ ba. Rồi xong rồi. Hồi nào? Anh đụng rồi. Biên tập báo là Huy vẫn thắng bởi vì lúc nãy là Hiếu cầm tay Huy dí vô con cá. Trời ơi em. Trời ơi. Rồi liêu. Má tôi mà. Trời ơi ấn định rồi. Hãy phục thù cho tôi. Từ từ cho hỏi chuyện cái. Thấy cảnh đi quen vậy. Xin phép là cái liều này tôi từ chối giao tiếp được không? Chứ giờ chơi mà nắm quần Thôi nắm đi chân. trời ơi, chơi nhiệt tình đi. Lần đầu tiên em tối mà. Nó cản mà. Hay vậy? Anh ơi. Hả? Ủa? Con cá mà lấy lá chuối vậy gì? Người ta có đụng em chưa? Chưa. Em dùng cá đâu? Yeah. Về đó rồi. Về đó rồi. Về đó là được. Em là người cầm về đích mà. Em đụng người em đâu? Ủa là sao là cái con cá đó em tặng luôn á hả? Đúng rồi. Ủa? Chính là em cầm con cá chạy về em quăng về đích cho người ta ở lượt chơi của người ta luôn đó. À
Không, không phải, đây người ta gọi là đây người ta gọi là giải tay. Đâu được. Ủa chị ơi là sao chị? Ủa là sao chị? Tức là Hòa chưa có đụng vô Huy mà con cá của Hòa giữ thì đã mang về đích rồi. Anh mới chạy về đích rồi mà chị. Huy chạy về đích không cầm theo con cá. Anh mới chạy đích không cầm cái lá về đích rồi. Huy cái về đích không cầm theo cá. Em ơi, anh nín đây. Em ơi, anh nín đi. Chị ơi. Đúng là em đâu có được cầm con cá. Huy Chị ơi, lần nào không vậy chị ơi? Huy, cầm đem về giùm thôi. Đây để tôi giải thích cho này, cái nhiệm vụ của Huy á là đi làm sao con cá về đích mà không bị em đụng. Còn nhiệm vụ em là đụng được Huy trước khi Huy về đích. Nhưng mà Huy về đích em biết nó xảy ra vụ này, anh đứng đây rồi. Hồi đó bạn em đứng đây rồi. Trời ơi, trời ơi. Qua cho con kéo lên con. Trời ơi. Đúng rồi, nhiệm vụ rất là rõ ràng là về đích và có thêm con cá. Đúng rồi. Mà anh về đích cầm cái lá. Cầm con cá. Sao khi cầm cái lá xong rồi con cá nó mới về. Nếu vậy luật này phải chơi được lại chứ không chơi gì được. Sao ban đầu chị nói không còn thời gian thì chơi nhanh đi. Mà giờ chị chơi lại. đi nhưng mà chơi các bạn chơi đều sai luật hết rồi. Người của các bạn sai luật rồi. Vậy tại sao nãy Hòa Minh Chi cầm tay tôi không ai nói? Trời ơi. Trời ơi. Chạy qua cái Huy nè, bây giờ đi chưa? Bây giờ Hòa khỏi cần vô lèo luôn, đứng ở ngay trước cái lèo đó, Hòa thả con cá xuống. Nếu mà Huy chụp được mà Hòa không đụng á là Huy thắng nha. Không có cái người tiền sử nào mà trả treo dữ dằn vậy hết trơn á. Trời ơi, có miệng mà không trả treo. Trời ơi. Ta hang rộng mà. Hang rộng chứ không phải miệng rộng đâu. Trời ơi, cái miệng là vậy đó. Trời ơi. Đâu có ta cho hang. Tại sao ghê trời. Thua ạ. Như vậy là ở lượt tiếp theo là Huy được 4 con cá. Trời ơi, tao trình rồi, tôi thắng rồi. Bây giờ tới 2 lượt còn lại của đội hang rộng. Số 4 anh. Số 4 anh. Số 4 là bên nào? Bên biển á. Là ngoài biển hả? Đúng rồi. Em tiểu bẩm về đây. Hả? Em hay ho quá. Một con. Không được đánh biên tập. Giả dạng, lừa gạt của em. Tuấn mang về được 1 con cá, lượt 2 lần nào em? 1. Là số mấy? Số 2. Là số 2 đúng không? Số 1. Trời lên trời. Đúng gì? Trời đi em đi. Trời quýnh em kìa. 2 con rồi. Trời thả cho em luôn em. Nó dữ quá nó quýnh em. Rồi 2 con cá. Hãy đi mệt anh mệt. Là nó giữ nhiều nha. Gặp anh Rít là thua luôn ạ. Lương cưng. Đang bán cái gì vậy? Cá. Mua không? Cá mới nha, cá tươi ngon luôn nha. Đụng cái đi biết. Đụng cá hả? Bây giờ em đút đầu ra kia cái đi. Đút đầu hả? Mình tiểu phẩm xíu thôi. Mình tiểu phẩm thôi. Tiểu phẩm ha. Hay quá anh ơi. Hay quá anh ơi. Yeah, có bệnh trong người mà hay quá. Hay quá anh ơi. Yeah, có bệnh trong người mà hay quá anh ơi. Anh ơi. Cảm ơn mình. Giỏi quá, cậu tay dành à. Năng nổ, tôi năn nỉ dữ. Năn nỉ đó. Tôi năn nỉ dữ lắm đó. Chào Dạ anh. thầy. Đây là miếu cá. Đây con cá này là một con cá nó linh thiêng lắm. Dạ. Trước khi lấy nó thì em phải bái lại 3 lần. Đúng rồi. Rồi an tâm mà lấy đúng không? Trong đây con cá có 3 màu. Vàng, xanh, đỏ. Nếu em đoán đúng màu gì của cá thì tôi cho em lấy free. Tôi lấy lựa chọn con. Đừng có đụng vào. Đụng vào là bị mất linh. Con màu xanh được không? Không đụng vô cá nha. Ok thôi. Xin phép không đụng vô cá. Ủa sao thầy cũng không được đụng vô tôi? Tôi kiện thầy chết rồi. Thầy không được đụng vô tôi. Từ từ. Tôi chơi đàng hoàng. Thôi. Tôi chơi đàng hoàng. Một. Ủa chưa đụng, không đụng. Nè có đụng đâu. 1, 2. Ủa không có.
Em là người tham lam. Làm gì có cá nào trong đây? Ôi, đây là mộ gió. Đây là mộ gió. À, có con cá. Đây nè. Trời ơi, cá nhét đít ai cầm được. Tôi chưa đụng nha. Ủa anh? Tôi chưa đụng nha. Ủa vậy đó? Tôi không có đụng đâu. Tôi chưa đụng nha. Ai, đúng rồi. Rồi Tuấn thua. Tuấn thua. Trời ơi. Tôi thổi. Tôi đụng đâu. Qua nấy thôi. Lấy cái miệng đụng rõ ràng. Vô cái con cá của tôi. Em thổi đội cá hang tôi. động quay lưng lại. Tôi thổi cá. Đội nước ta chọn người vô lều đi à. Xin mời quay lại ạ. Trời ơi. Lều thứ nhất và lều thứ hai là có Em người. chọn lều thứ này. Anh tin anh là vui trò chơi mà. Rồi đi luôn rồi. Có người. Nhẹ nhàng. Thấy chưa? Tin tôi chưa? Mà mang về được một con cá, hiện nay là tỷ số đang hòa đó. Ngoài đó. Lều 4. Đó, cái lều đó đây, cái lều ngoài biển đó. Cái lều ngoài biển đó. Ngoài biển, đúng rồi. Ai vậy, gặp ai vậy? Em sẽ mang hai mấy con cá về luôn. Bây giờ nè, anh chơi trò chơi này, chơi không? Rồi. Anh quăng ra em chụp. Mà em phải chụp liền. Đúng Em rồi. chạy. Đúng chói vậy hả? Không phải. Tại vì em không chạy là anh chạy bắt em liền. Còn để là chừng nào mới lấy được đúng không? Rồi. Ok chưa? Ok chưa? Sẵn sàng chưa? Đó, anh chơi gì đòi gì nữa? Rồi, chạy đi. Sao em chạy lại anh được? Ơi, thằng xuống nước như vậy. Wow, hay quá. Yeah ơi. Như vậy là sau các lượt chơi thì tổng số cá mà đội núi to mang về được là 9 con cá. Và tổng số cá đội hang rộng mang về được là 10 con cá. Đội chiến thắng chính là đội Hang rộng. Ủa chị không nói được chữ hang rộng hả chị? Sao bây giờ chống đối đúng không? Không có chống đối. Không có công bố nữa. Đội chiến thắng là đội ai cũng biết rồi đó à. Không có gì ơi. Chị có mà. Bây giờ xin mời đội hang rộng các bạn lên bốc thăm số đồng hồ cát của mình. Chị Quang Lê quá. Này bao nhiêu? Này bao nhiêu? Ở trò chơi đi thấy vui mà. Vui. Vỗ tay nó liền đi ha. Yeah. Đây là chương trình gì hả? 2, 2, 1 đi. Tự do, tự do. Mở Vion xem Tiểu Tam không có lỗi. 20 giờ thứ 5, thứ 6 hàng tuần. Vì sao ta biến qua cái thế giới này, ta chưa biết thế giới nào mà nhanh hơn các ngươi? Bởi vì ta lộn. Đi. Ta sẽ là Vàng công tử. Vàng công tử. Ôi, bộ đồ của chúng ta quá đẹp. Quá tuyệt vời ha. Đẹp quá. Nhưng mà sao tụi em ấy cái là ra ngón tay liền anh lâu quá vậy? Thì mỗi người có một cái chiều giới hạn. Nhưng mà sao cái
quần của ai cũng lòi ra mà mỗi anh không lòi ra được cái quần nhá. Bé ơi, nhìn lại mình đi, nhìn lại mình đi, nhìn lại mình đi. Nãy giờ mọi người bàn bộ đồ mọi người đẹp nhất, còn em nghĩ là bộ đồ của em là xấu nhất. Thời nào cũng có người làm chủ và người làm thuê. Đúng rồi. Trời ơi. Tỳ nam tỳ nữ. Em nghĩ rằng là hôm nay em đến đây nói chung là bọn em sẽ chỉ là ngọn cỏ ven đường, làm sao sánh được với Thược Dược Trang Đài. Ngôn từ quá. Kiếp này có kiếp khác. Hay quá. 7 bông Thược Dược Trang Đài ở đây em sẽ hóa thành ngọn cỏ. Không có đủ tiền, không có đủ tiền làm kỹ xảo rồi đó. Đúng rồi. Đúng rồi, ngồi lại lâu xíu, 5 phút. Đúng rồi. Không, Nguyễn chưa. Để người ta dựng. Cỏ gì mà mọc ngang đường vậy trời. Các bạn ơi, không biết là chúng ta đang ở thời kỳ nào nhỉ? Đĩa bộ đồ này thì mời chương trình thông báo ạ. Ủa? Đúng rồi, mình người rừng mà sao mình biết được? Không, các công tử và nô tỳ. Ai gọi thần thiếp? Ai gọi thần thiếp? Ai gọi thần thiếp hả? Sao vậy? Mà sao gọi vô vai nữ vậy? Nô tỳ mà ai gọi thần thiếp? Nếu mà thần thiếp chào mấy hoàng tử chào sao? Đây, hoàng tử bước lên, bước. Hoàng tử. Không. Không. Ủa sao cậu chị ơi? Thái giám em là chủ nô tài. Kêu thái giám rồi. Đi theo hoàng tử nè. Đó. Trời ơi. Trời ơi. Trời ơi. Thái giám. Rồi, thái giám. Dạ, chém đầu. Chém đầu thái giám á. Rồi thôi cho tôi hỏi lại là một lần nữa là các công tử với tiểu thơ có biết là chúng ta đang đứng ở đâu và chúng ta đang ở thời nào không ạ? Dương Thượng Uyển, em nghe là có mùi hoa rất là nhiều hoa ở đây, hương thơm rất là ngào ngạt. À, mùa này ta nhớ đến có thể là mùa măm không? Măm không? Đây là mùi của lao động, mùi của biển cả, mùi của sự sống và các bạn đang ở cảng Cái Rồng. Cái Rồng. Nơi các bạn đang đứng là cảng Cái Rồng thuộc huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh. Tên Vân Đồn có là từ khi năm 1149, thời vua Lý Anh Tông, thì có thuyền buôn ba nước Trảo Oa, Simla, Lộ Lạc, nay là Indonesia, Thái Lan, vào Hải Đông Quảng Ninh ngày nay, xin ở lại buôn bán. Vua Lý Anh Tông đã cho lập trang ở nơi hải đảo gọi là Vân Đồn để mua bán hàng hóa quý, dân tiến sản vật địa phương. Và thương cảng Vân Đồn từ đó ra đời, trở thành thương cảng đầu tiên của nước Đại Việt ta. Đây là trung tâm giao thương lớn và quan trọng lúc bấy giờ, với nhiều thuyền buôn từ khắp châu Á và châu Âu đến buôn bán, trao đổi hàng hóa. Nghe mà rợn người thiệt. Các bạn đã du hành thời gian về lại với thời Lý. Wow. Và tại cái thương cảng này chúng ta sẽ thực hiện một thử thách có tên gọi là trao đổi hàng hóa. Wow, trao đổi hàng hóa. Mỗi một đội như vậy chúng ta sẽ chia thành 2 team nhỏ và chúng tôi sẽ phát cho các bạn mỗi một team có một giỏ than. Như các bạn biết rồi, than cũng là một cái khoáng sản cực kỳ nổi tiếng tại Quảng Ninh đúng không? Dạ đúng. Trong vòng 20 phút các bạn sẽ đi đến chợ Cái Rồng ở gần đây. Có nghĩa là các bạn sẽ dùng giỏ than, các bạn đổ qua món gì đó giá trị lớn hơn, cái đó là tùy vô khả năng thuyết phục của các bạn ha. Sau đó các bạn có thể dùng cái món đó để đổi qua món có giá trị lớn hơn nữa. Các bạn được tối đa 5 lần đổi trong 20 phút. Các bạn có thể sử dụng hết 5 lần đó hay không tùy các bạn. Hết 20 phút gom về. Và sau đó thì xem coi là đội nào đổi được hàng hóa có giá trị lớn cuối cùng. Rồi cuối cùng là cái hàng hóa đó thuộc về tay của chị hay là như thế nào, chị phải nói rõ cái đó. Nhiều khi tụi em đổi những cái vật ví dụ vàng thì chị tịch thu, chị lấy và chị bỏ vào túi riêng của chị. Thì lúc đó sẽ ảnh hưởng đến tụi em. Thì cho em hỏi sao cuối cùng cái vật phẩm mà có giá trị đó sẽ về tay ai? Vậy là ta biết rồi, đây chính là 2 tên tham quan thời Lý. Trời ơi. Cái lượt đổi cuối cùng đó là sản phẩm đó sẽ thuộc về các bạn. Ngoài ra sẽ quyết định coi là ai ăn ngon và ai nhịn đói. Luôn á. Rồi bây giờ các bạn sẽ chia team đi ai sẽ đi với ai bắt cặp với nhau đi. Công tử em, cô tránh ra đi. Công tử em, cô tránh ra đi. Dạ thưa chị, công tử của em trói gà không chặt, thì phận làm piano, em xin mạng phép để theo hầu công tử. Quá là tuyệt vời. Mà piano hồi xưa thưa công tử là được quyền bán đó. Công tử có đồng ý hay không? Đổi anh được luôn. Được, nếu như công tử muốn đổi em. Công tử, hãy cho em theo hầu chàng. Chỉ là một đống hàng hóa. Thách Hiếu đổi làm lấy heo, đổi làm lấy heo. Trời ơi. Trời ơi, không bằng một con heo. Không bằng một con heo.
Vậy thì bên đây là đi với đây, còn Hòa sẽ đi với em. Đây, đoàn của tôi. Ưu tiên cho em muốn đi với ai? Em muốn đi với đội bên kia được. Con nha đầu này. Trọng lẽ quăng nó xuống dưới đây chứ. Hãy đưa ta thanh thượng phương bảo kiếm. Đây thưa cha. Đẹp. Trời ơi. Lại thành ngọn cỏ. Trời ơi. Lại thành ngọn cỏ. Tốn kỹ xảo quá. Đáng yêu quá. Lại trở thành một ngọn cỏ. Trời ơi. Em đi với anh. Ok rồi. Hai vô trò chơi đi với nhau. Hai vô chơi đi với nhau. Rồi. Rồi trò chơi ở chương trình đấy hả? Vừa chơi em chơi giỏi lắm đó. Hai vô trò chơi ăn gian như nhau. Ôi thờ tiếng thơm gian xa. Kính thưa các vị công tử. Dạ. Dạ. Ui. Không giấu gì, gia đình tôi cũng có một vị công tử. Ngày xưa học rất giỏi, đã từng là đỗ trạng nguyên trên kinh thành. Ngày hôm nay chỉ cần một giỏ này thôi, chúng tôi có thể mang về đây 3 cuốn sổ đỏ. 3 cuốn sổ đỏ. Wow. Còn gia đình mình, tôi sẽ mang về đây sự ê chề và nhục nhã. Sự ê chề và nhục nhã. Hả? Mang về đây những món quà giá trị, chẳng hạn như là một cái mảnh đất lớn ở đây. Đúng. Và hai cô con dâu. Wow. Ủa? Còn đội chúng tôi, mời em. Bao nhiêu cái thuyền phía sau là bọn em ít nhất phải có 3 cái. Còn đây là Hiếu công tử. Nhà có dư hàng trăm tên hầu, miền Hóc Môn là đây. Cho nên ngày hôm nay Nói đi chứ. cho nên ngày hôm nay Với cái vỏ than này đúng, chúng tôi sẽ đổi ra được 2 quả đồi. 2 quả đồi. khoan, họ đòi đem về sao? Ban tổ chức quy định là đem về đây nè. Đem 2 cuốn sổ đỏ của cái đồi đó về đây thôi. Đồi đâu cấp sổ, em có làm gì đấy Đồi thôi là không? của kinh thành. Công tử cứ việc hái hoa bắt bướm trêu ghẹo gái là làng. Ta là công tử chứ không phải Sở Khanh đâu. Em xin đổi con chó. Lấy mấy đạn đi. Đầu tiên là đổi con chó liền. Trời ơi. Trời ơi, đừng bắt chó. Chút nữa là bắt con chó đổi than rồi. Sẵn sàng chưa? Sẵn sàng. Nào cùng đi thôi. Đây là chương trình 2 ngày 1 đêm tự do tự lo. Công tử lên ngựa. Công tử lên ngựa. Hey, lên thôi. Khoan dừng lại. Cà vẹt ngựa đâu? Ủa? Trời ơi. Thôi. Dạ. Thổi ngựa. Kịch khung. Hình như có chút men trong người. Trời ơi. Đi. Ngọn cỏ ven đường. Trời ơi. Công tử lên kiểu. Ủa? Còn đội nhà ngươi. Ca lên phường. Lên chợ. Lên xe. Cứu chắc nhiều lắm đây. Còn chúng ta thì như thế nào? Chúng ta lên thiên đường. Đến chào. Nào mọi người ơi, có gì nổi không? Trời, chúng đây. Tuyệt vời Bọn con đang có một cái nhiệm vụ. Có nhiệm vụ bởi con cứ đi đi. Có nhiệm vụ bởi con cứ đi đi. Con có nhiệm vụ con cứ đi đi. Một chiếc đi công tử. Một chiếc đi.
Một chiếc đi. Một chiếc đi. Ông bà chủ đâu rồi, bà chủ đâu rồi? Ôi, tôi bán đồng hồ. Mời cô vào đây à. Mời cô vào ạ. Chúng ta thương thảo đi cô ơi. Dạ vâng. Bọn em là có một cái giỏ than. Bây giờ là game của tụi em cho như vậy là chị biết chương trình 2 ngày 1 đêm phải không? Ok. Dạ tụi em là đang chơi một cái chương trình là bây giờ tụi em lấy một cái giỏ than này đổi qua một vật phẩm nào đó. Đổi qua một vật phẩm nào đó. Chốt đơn. Chốt đơn. Chốt đơn nha. Có cái gì thì bạn đổi cho bọn em với. Nhưng mà món quà của bọn em mà chị đổi cho ấy, càng giá trị to thì bọn em mới thắng được mấy cái nhà kia. Dạ. Đấy. Có nghĩa là bây giờ mà làm mình chơi đấu lên kia. Đấu. Đúng rồi. Đấu luôn. Chị có chấp nhận trò chơi không? Chơi luôn. Chị nói chị tên gì nào? Tên là Hiền. Chị Hiền á? Ok chị Hiền luôn. Tiến Hiền. Rồi. Chơi bứt tóc của chị ơi. Tối nay ra ngoài Hiên ngủ luôn. Ok. Má phải lớn nhất bọn em mới thắng được cơ. Em cần thùng con. Không, giá trị á. Chị đừng chùng bước chị, vui lên. Vui như hồi nãy vậy. Rồi. Chị nghĩ đi chị. Không phải 8.128.000. Dạ rồi em trả chị nha. Chị ơi Tiến Hiền ơi. Chị Tiến Hiền ơi. Chị ơi Tiến Hiền. Đầu đội trời chân nằm đất đúng là Tiến Hiền. Đây em gửi chị than nha. Chị ơi em bà chùm kéo view số 1 biết. Bà chùm kéo view số 1 biết. Chúc chị sức khỏe. Chúc chị bình an. Chị ơi 8386 chị máy đỉnh. Có cái gì giá trị không? Có gì giá trị đó? Rất là dù. À em ơi, có chỗ đổi rồi nè. Đâu anh? Trời ơi, đây nè. Trời ơi, giá trị này sao không anh? Hả? Anh. Hai của này hả? À này chủ rồi. Chị chủ ơi. Bác chủ. Ôi, tôi bán đồng hồ. À. Chị chủ. Hello con. Đây là chị chủ. Chị chủ. Chị ơi, chị đồng ý đổi cho tụi em cái hai này không chị? Đồng ý. Chị đổi lấy một cục than nha chị nha. Đồng ý, cảm ơn chị. Rồi con. Dạ đổi này hả? Em bán. Ủa? À trời ơi. Chủ đây à? Em ơi đổi gì chị ơi? Em ơi chị chủ. Em có thể nào mà cho đổi một giỏ than này là đổi 2 mannequin. Thôi. Đổi một con thôi. Một con thôi hả? Một con hả? 2 con đi chị, tụi nó đi có đôi có gặp em ơi. Có đôi có cặp. Nếu mà con này mà mất thì con này nó buồn, nó sẽ khóc. Suốt đêm nó sẽ ré lên oe. Nếu mà mất cả hai là em khóc. Thấy một con hả? 2 con đi. Ví dụ mà một con cỡ nhiêu tiền? Đợt đó em mua bao nhiêu? Nhiều đó. Nhiều tiền lắm. Bao nhiêu phải nhiêu? Tụi anh tính giá coi. 2 tỷ không? Có. 2 vàng hay gì mà 2 tỷ? Thôi, một cặp đi. Đó, tụi anh sẽ đổi giá trị hơn. Là một cặp thường là anh dễ điêu. Là một cặp thường là anh dễ điêu. Ok. Rồi, đây. Cảm ơn em. Chốt điều. Rồi. Chốt giá. Giá này là bao nhiêu ta? Vô giá 2 tỷ. Chị chủ nó 2 tỷ lần. Tại xương muối này hàng nhập. Nhiều đấy. Vâng. 2 con này nhiều 5 tỷ chị ạ. 5 tỷ chị ạ. Khoảng tầm 2 triệu. 2 triệu. Anh ơi xúc tay nhỏ rồi anh ơi. Sao 2 triệu mà nó xúc tay rồi. Em ơi. 2 triệu nhưng mà nó 10 năm rồi. Cậu anh đi buôn coi em đây. Có chỗ nào mình bán, ví dụ là gần đây chỗ nào mình bán nhà, bán xe không?
Gần đây. Cái gian nào? Nhà xe đây. À đúng rồi ha. Em ơi, nhà xe đầy đủ. Nhà xe đầy đủ. Có điều dùng được hay không thì tùy duyên, tùy số. Ngựa nhất khi đàng hoàng. Cô ơi, con chào cô nhá. Xin chào anh Trương Giang. Em mà không đỡ được đâu bạn ạ. Con chào cô. Dạ bên đây có cho đổi không cô? Dạ con muốn đổi than này. Dạ một vỏ than. Một vỏ than này đổi 3 con heo. Rõ ràng mới là một con heo. Hôm nay là ngày may mắn đặc biệt của cô. Đúng. Nếu mà cô đổi vậy là khủng khiếp hơn nữa. Đúng, tại vì có tụi con là không phải là người ở đây. Tụi con là ở trển xuống. Tụi con nên tụi con sẽ mang tài mang lộc đến cho cô. Cô đổi giùm con nha. Không được, cô tặng cho luôn đấy một con heo ấy. Dạ. Ôi, quá tuyệt vời cô ơi. Giá trị con heo là bao nhiêu con? 100.000. 100.000. Nó ra là bao nhiêu? Dạ. 20.000. 20.000. Dạ vậy con gửi cô vỏ than lại nha. Dạ rồi con cảm ơn cô. Xin quý cô nương hãy thông cảm cho chúng tôi đang bị lỡ đường lỡ bước. Xin đổi một hộp nước mắm được không ạ? Được không ạ? Con cảm ơn cô đổi giúp bọn con nha. Được. Dạ đây cô ạ. Đây. À cô ơi, một cái hộp nước mắm một cái hộp này bao nhiêu tiền ạ? 80.000. Khoan. Quý cô nương thân mến, trước khi quý cô nương tặng, chúng tôi xin tặng lại một đoạn nhạc từ Đức Phúc. Quý cô nương cho con hỏi là hộp nào đắt nhất ạ? Hộp nào đắt nhất ạ? Trời ơi, người ta cho cái nào lấy cái đó đi. Con xin gửi tặng quý cô nương thích bài gì ạ? Bà con thích hát bài gì nào để cho các em hát cho mà nghe? Nhạc buồn hay nhạc vui? Nhạc vui đi. Xin hát bài ngày đầu tiên để gửi tặng các cô các bà. Hey. Đây, 2, 3. Điều anh muốn là luôn thấy em cười, chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi, để anh che cho em hết quãng đường ngày sau nhé. Ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời, cùng nhìn về phía trước ngầm tay mãi không rời, mãi không rời, và con tim cùng chung một nhịp khi ta có đôi. Rồi xong rồi. Đây. Thưa quý cô nương, cầm nó đi, cầm đi. Ân tình này sống để bụng chết mang theo. Chúc cho quý cô nương gia đạo bình yên. Chúc cho quý cô nương sống lâu trăm tuổi. Rồi cảm ơn các em nhá. Xin chào. Chị cũng chúc các em có chuyến đi vui vẻ, hạnh phúc. Nếu có duyên chúng ta sẽ tái ngộ. Rồi, tái ngộ. Trời ơi, anh ơi cua. Gì? Tôm cua, cá ghẹ. Cá ghẹ. Em bao tiền cân cô? 250. Ở đây con có một con ma nữa canh 2 triệu. Cô đổi con chục con được không? Ok. Ủa ok luôn kìa. Chục con là bao nhiêu? Chục con có 300 thôi. 350, chục con thì khoảng 1 triệu. À, chục con 1 triệu, con này 2 triệu thì mình được 20 con. Ủa, 20 con đấy. 2 con là mỗi con là 4 triệu. Anh đổi con thôi, em cầm con. Thôi đổi nữa. Lát đổi nữa. Ê, 5 lần đổi à. Trai phải đi với gái chứ. Đổi cả hai mà không. Mình canh bên đây có tổng cộng đây bao nhiêu con cô? Tổng cộng này được khoảng 40 con. Trời ơi. Vừa miếng. Vừa miếng luôn. Vừa đấy. Vừa. Tụi anh mua ở đây là 4 triệu nhưng mà về đất liền là khoảng tầm 40 triệu. Dạ. Trời ơi. Chốt đơn với cô phát. Chốt đơn. Dạ, điêu cô. Dạ cảm ơn cô. Đi hết nha. Dạ đây con gửi lại 2 bé. Con ơi ở đây này, Ngoan nha, gia đình mới nha. Này là Tuấn, cái này là Diễm. Ngân Diễm. Là đôi đấy à? Đôi dạ, một đôi. Dạ, một đôi. Phụ nha tụi con nhé, là phụ bán nha tụi con. Thế này không có bạn Diễm đi đây à? Bạn Tuấn có không có bạn Diễm? Dạ đây, Diễm đây. Đây cho bạn bé thôi. Dạ cô bé giùm bạn nha. Dạ. Thế bán luôn nha. Con này được tặng hả? Dạ đâu. Là hai em. Tặng bằng Diễm hay là tặng bằng Tuấn? Dạ cả hai luôn. Cả hai một lần đổi cả hai. Dạ trời ơi. Diễm với bạn Tuấn á. Khóc rồi, không khóc. Thôi đưa về, không khóc Diễm ơi.
Đổi con vịt đi. Vịt. Chị ơi, chị giúp đỡ em. Chị nào bán con. Chị ơi, em đang tham gia chương trình, chị bình tĩnh nè. Em và công tử em đang tham gia chương trình 2 ngày 1 đêm. Và nhiệm vụ tụi em là phải đổi một cái gì đó từ cái tay của mình đến một người này. Cho nên bây giờ em muốn đổi con heo của chị lấy một con gà. Được không chị? Rồi em gửi cho heo. Được không chị? Rồi em gửi cho heo. Chị bắt thêm một con gà. Thế rồi mình xách xe sao? Để em đáp cho công tử ơi. Quá tuyệt vời chị ơi. Này khoảng nhiêu tiền chị? Bao nhiêu tiền vậy chị? Con gà bao nhiêu tiền? Con gà khoảng nhiêu tiền chị? Con gà này 200 ngàn. Dạ, cảm ơn chị rất nhiều. Con gà thôi. Có con gà thôi. Em chị ơi, đi lấy xe máy. Lấy xe máy cưng ơi. Chị ơi, đây là cái ngành nghề trao đổi này của em nhanh lắm. Mình ơi, giúp em đi, dẹp đường cho người chiến thắng nào. Ôi trời ơi. Cảm ơn gia đình mình nha. Trời ơi. Thăng tiến mãi đỉnh nha chị. Trời ơi. Giàu 3 đời cho em. 10 đời cho em. 10 đời. Giàu mãn kiếp cho em. Còn họ còn tên là còn giàu cho em. 30 triệu. Hơn 30 triệu gì ạ? Đấy. Và đúng rồi. vì idol của em thu idol đến. Em ông em cái đi. Ôi giời. Bảo Lâm thắng rồi. Bảo Lâm đổi được gì ạ? Thắng rồi. Đúng rồi, đúng với thời của mình rồi. Chị ơi, chị nào bên đây vậy? Chị ơi, chị này chị bình tĩnh này chị. Chị bình tĩnh chị. Em với lại Hiếu thứ hai là tham gia chương trình 2 ngày 1 đêm, chữa coi không? Tụi em đang thử thách là đổi một cái món gì đó ở tiền của chị. Thì bây giờ nếu như ai đổi cái đồ mà giá trị nhất thì tụi em được thắng. Thì bây giờ tụi em sẽ chụp hình với chị. Và tụi chị muốn làm gì đâu, chị cho em một món hàng giá trị bên chị, ok không? Đổi con gà. Rồi bây giờ quà của chị là gì? Đồ của chị là gì? Nhiều lắm. Chị, chỗ chị cái nào mạnh nhất là của em luôn đó nha, của tụi em luôn á. Dạ, đọc lên chị 50 lần. Những cái lục bình, những cái bình kia có được không? Được không? Chị dám chơi tụi em không? Chị dám chơi luôn hả? Chơi đúng không? Tới luôn chị. Lên chương trình luôn mà, chơi đúng không? Chị một cái bình đâu chứ mà. Chị ơi, giúp em. Đi lấy. Chị Bích, một cái số đó ghi liền giúp em đi. Ê, em thấy mọi người trong kia vất vả quá hả? Sao khổ dữ vậy? Sao bọn mình nó cứ kiểu như là may mắn ý, cứ kiểu bị máy đỉnh ý. Em ăn ghẹ không? Đổi anh điện thoại đi. Đổi luôn à? Đổi luôn cái em được. Đổi điện thoại đi. Lấy 2 bịch này không? Em lấy hết. Em ơi, cái này con ghẹ tiếng vua. Thiệt. Buổi tối 9 giờ tối em nói chuyện nó trả lời em luôn. Nó trả lời luôn. Đúng rồi. Thế anh em mình đổi luôn anh ơi. Đó đổi luôn. Cảm ơn em. Cảm ơn em. Điêu. Chị ơi, thời đã tới. Sang tay liền. Thời điểm sang tay liền. Sang liền. Chị. Vậy cái điện thoại này tụi em mới thu. Đúng rồi. 76 triệu. Mới tin không chày xước gì luôn. Rồi, đổi luôn. Chị đổi 2 bịch. Đổi 2 bịch sái sùng này. Trời ơi, sao muội? Chốt không? Cái này phải được 10 mấy đúng không em? 10 mấy là 2 bịch là lỗ đó. 3 bịch đi chị. 3 bịch đi. Nhưng mà chị còn có 2 bịch thôi. Còn có 2 bịch. Còn con nào mà giá trị ngang con này không? Mật khô bao nhiêu tiền chị? 1,6 triệu. 1,6 triệu. Mật khô 1,6 triệu. Bịch này là 4 triệu, là 8 triệu, 1,6 triệu là phải thêm 9,6 triệu. 4 bịch khô nữa. Hay chị đưa cái tủ lạnh vô. Phải là em phải lấy hết cả hàng khô ở ngoài này mới đủ rồi. Cái này là ở đây chị ra rồi. Hết luôn chị à? Rồi chị, kêu. Chị Bích ơi. Chị Bích ơi, chị đã về tới nhà chưa? Hay là gia đình chị Bích lục đục luôn rồi? Chị Bích đòi lấy sổ đỏ, chồng chị Bích đâu biết, chồng chị Bích chữ. Chị vì sổ đỏ. Sợ chị Bích không kịp quay lại với bọn mình quá à. Chị Bích ơi. Chị Bích ơi, chị đã về tới nhà chưa? Hay là chị Bích ở nhà luôn rồi? Vâng em đây, tụi em đến đây là chị có thấy là phong thủy tốt không? Rất là tốt ạ. Wow. Rất là vinh dự. Gà thì mang đến sớm mai, gọi là tỉnh giấc.
Gọi là gì đó chị? Gọi là đúng giờ. Đúng giờ phải là siêng năng. Đúng không? Dạ rồi, cảm ơn chị rất nhiều. Chúc chị cầu tài tài, cầu phước, cầm phước. Dạ. Cảm ơn chị. Chị quá nét luôn. Ở đây không ai nét bằng chị. Cảm ơn chị Trang rất là nhiều. Cảm ơn chị Trang. Chị. Chào tạm biệt chị. Cảm ơn chị. Đi thôi. Coi dừng bể. Coi dừng bể của em. Coi dừng bể của em. Chị biết ơi, nhanh đi chứ 1 tiếng tụi em đi xe máy tụi em mệt mỏi lắm. Sổ đỏ. Ủa, đi là sổ đỏ. Cắm ngân hàng rồi không có. Nên em xin lỗi chị, em cảm chị cái này của em. Em ơn chị một cái, chứ em ơn một cái, không có sổ đỏ, cắm ngân hàng rồi. Cảm ơn chị. Biệt thự biển Mandarin Oriental Đà Nẵng, siêu thượng lưu thầm lặng. Dạ. Đến đây nào. Đi ra đi. Trời ơi. Trời ơi, em nhìn người ta kìa. Ô nhục quá. Trời ơi, sang cái bàn hẳn. Trời ơi. Dữ vậy luôn hả? Không có nói nhiều. Nhiều đây thôi. Trời đất ơi. Dù sao chúng ta cũng là một nhà mà. Đúng rồi, bây giờ chia sao đây? Ổn thế. Còn nguyên tiêu luôn anh. Mới Rồi. Cộng 2 cái vô đi chị ơi. ghê vậy, điện thoại mới luôn kìa. Tìm em trước là bọn em vô là chủ quán có tặng cho bọn em là giá trị nhất cái cửa hàng đó luôn, đó chính là cái chiếc đoạn rẻ này. Chưa bóc siêu luôn. Rồi sau đó sao nữa em? Ủa còn nữa hả? Còn nữa chứ. Thì bọn em tiếp tục gặp một người em sẵn sàng đưa cho bọn em chiếc chìa khóa xe máy. 30 mấy triệu em ơi, nói có chính xác không? Đấy. Chơi lại. Xe máy mới là cũ? Xe máy cũ nhưng mà cái giá trị của người ta lúc mua khoảng 30 triệu. Wow. Và đang đứng trước biên tập của chúng ta. Tụi em là định đi lấy đi luôn. Em trai ok. Nhưng mà biên tập nói là mình còn phải quay trên xe nữa và đi rất xa, cho nên là có quay lại để làm bằng chứng. Xe máy phải đứng tên mới là của mình. Anh nói người ta tặng người ta cho vậy không mà. Thời gian ngắn như vậy làm sao đến phòng công chứng được anh ơi. Không, anh Giang nói đúng anh ơi, phải có giấy tờ đàng hoàng. Rồi, thứ hai nữa là tôi xin tố đời này là cái điện thoại trên bàn đó chỉ khoảng 4,5 triệu thôi. Em nghĩ rằng là 4 triệu hay 8 triệu bây giờ không quan trọng, tại vì lúc nãy em đi vệ sinh em thấy chị Hoàng nghe điện rằng là chị kia bảo là em ơi nhanh lên mang điện thoại ra, chị đang đứng ở ngoài cửa. Ủa? Không có em ơi. Là mượn hả? Không có. Và những cái từ ngữ vô tri của Phúc thì đừng quan tâm. Dạ thưa chị cũng như là ekip, em và công tử của em mới lang thang vào chợ và vô tình tụi em vào. Đó là gian hàng gì thưa cậu? Đó chính là một cái gian hàng bán heo đất. Đó, tụi em cầm đổi được con heo. Sau khi đổi con heo, tụi em mới là để đổi lấy một con gà. Đúng, lấy heo đổi gà, khôn chưa? Ghê chưa? Khôn. Heo đất mà đổi được con gà thiệt. Đó. Con heo đất mà đổi gà thiệt. Đúng rồi. Rồi khi mà cầm con gà định là out rồi, nhưng mà cái bạn gọi là âm thanh đó, bạn kêu là ồn quá. Tụi em mới quyết định cầm con gà chạy lang thang. Nghe cái bon. Tiếng chuông chùa. Hồi chuông cảnh báo. Chính là cửa hàng vật phẩm phong thủy. Đúng rồi. Và đồ tâm này linh. mắc lắm nha, mắc lắm đó. Khi mà bước vô thì chị nói là bây giờ nếu như tụi em bước vô là tụi em như là hai con gọi là con mèo thần tài của chị vậy đó. Đúng rồi. Thì chị nói là bây giờ trong đây có cái gì thì cứ lấy luôn đi. Đó. Uyên ương không? Uyên ương, cặp đồ đẹp đâu. Nói giá trị 1,2 tỷ. Nhưng bây giờ tại vì nhiều năm qua quá cho nên chị muốn chia sẻ một cái giá hữu nghị cho bà con xài. Là bao nhiêu? 1,2 triệu. 120. 120 thôi. 6,5 triệu. Đức giá rất là hữu nghị để gọi là có bà con có cái cơ hội tiếp cận với món quà tuyệt vời này. Chiêm ngưỡng. Món quà được lên TV. Đúng không? Bao nhiêu? 1,2 triệu. 15 triệu. Được không ạ? 15 triệu. 15 triệu được không ạ? 15 triệu lần thứ nhất ạ. 15 triệu được không ạ? 15 triệu lần thứ nhất. Chưa được anh ơi. Chưa được. 12,5 triệu. 12,5 triệu ạ. Em thấy còn cao quá. Cao quá rồi. Giá trị là bao nhiêu ạ? Bao nhiêu ạ? 12. Comment 11,5 triệu được không ạ? 11,5 triệu.
Không được. Không được à? Cho em. Thế thì bao nhiêu ạ? Xuống nữa. Thế thì hết có cho em nhỉ? 9,5 triệu ạ. 9 triệu. Rồi. Thế thì 500 nữa. 10 triệu. Cho ta. 10 triệu. 10 triệu. Chị tư vấn giùm cho em cái nào mà gọi là giá trị xíu, tụi em đang đấu với nhau. Đúng rồi. Thì bây giờ chị phải có gì mạnh để cứu tụi em. Chị, chỗ chị cái nào mạnh nhất là của em luôn đó nha, của tụi em luôn á. Dạ, đọc tên chị 50 lần. những cái bình kia có được không ạ? Được không? Thì dám chơi tụi em không? Chị dám chơi luôn hả? Chơi đúng không? Tới luôn chị. Lên chương trình luôn mày, chơi đúng không? Chị một cái bình đấu nhiêu à? 10 triệu. Trời ơi. Chị 10 triệu dữ vậy? Chị cầm con gà đi. Chị muốn gì hả em? Chốt chưa? Chị chốt chưa? Suy nghĩ là không? Chốt 10 triệu. Để chị luôn. Để quá. Cảm ơn chị. Chơi lớn quá. Chơi lớn quá. Nói không công bằng. Công bằng vậy anh? Này, chơi mấy trăm ngàn thôi chứ tự nhiên chơi mấy triệu sao chơi? Chơi ai mà chơi? Trời ơi. Có được như là Tưởng là đổi hết cho vui. em ơi, tùy phước đất em ơi. Hỡi những con người phàm phu tục tử. Tục tự Cuộc sống của chúng ta là vô thường. Đúng. Đến rồi đi. Trời ơi, một con tàu. Để tôi qua mình đổi chiếc thuyền luôn được không? Con thuyền đấy lấy cái này được không? Được. Ok thì ok. Trời ơi. Để tôi giải thích cho lý sao vì sao mà Đức Phúc là lựa cái con tàu này. Rồi sao mẹ chơi lớn vậy? Đầu tiên là tôi Đức Phúc vô á là qua cái chỗ nước mắm. Thì tôi đổi được một cặp nước mắm xá sùng. Dạ đúng rồi. Giá trị là Giá trị 80.000. 80.000 đồng. Là đặc sản Quảng Ninh. Ồ. Mình có mấy chục ngàn không nha. Đặc sản Vân Đồn luôn á. Thì sau lưng tiệm đó là có tiệm này. Mỗi người im lặng 5 giây. Cuộc sống của chúng ta mà. Em nghĩ là để cái thuyền này mà nó còn đứng đâng giá trị, bây giờ em sẽ đem đi đốt. Không cần đâu. Em thả đi, đội em leo lên. Cùng nhau đi đi. Sao mà Là Đức Phúc muốn vào một cái tiệm là có cái tranh mà con thuyền bằng vàng 24K đó. Rồi. Là bức tranh là biểu tượng là thuận buồm xuôi gió đó. Là bình an rồi là vượt qua mọi khó khăn đó. Thì không có thuyền đó. Mà nếu có thì không ai cho. Thì chúng tôi mới lấy một cặp nước mắm 80K đó. đổi này. Đổi thuyền này. Thì may thay con thuyền này có 30 thôi. May thay. Chúng tôi lỗ 50. Nhưng các bạn lấy vật phẩm, các bạn chỉ xài được, hoặc là bạn bè xài được, ba mẹ xài được. Còn chúng tôi người thân Hai thế giới xài được. Em nghĩ rằng là giá trị. Không, em nghĩ là đúng rằng là không có gì quý bằng lòng hiếu thảo. Lòng hiếu thảo là vô giá trị, nên là đây em nghĩ đây sẽ là món quà giá trị nhất ở đây. Một lát nữa em sẽ đem đi đốt thể hiện lòng hiếu thảo của mình. Cho ai? Cho ai? Em có bút người khấn không? Hôm nay con Nguyễn Đức Nhưng mà em nghĩ là con thuyền này tuy là 30 thôi nhưng mà cái giá trị tâm linh quy đổi qua tiền âm á thì chắc cũng được 300 triệu. Trời ơi. Đúng rồi, tiền âm. Vậy để mình quay ở dưới đi rồi mình chơi. Thực ra em nghĩ rằng là phải những người thâm sâu mới hiểu được giá trị của cái này. Ai không hiểu được thì là không thâm sâu. Anh xin phép ngồi. Tôi trắng bóc mà. Tôi không thâm. Trời là nãy giờ có 30 ngàn à? Đúng rồi. Giá trị mãi mãi trường tồn này. Trời ơi. Làm sao mà em nghĩ được tới cái chiều sâu của Đức Phúc. 30 ngàn tiền dương, 300 triệu tiền âm. Đúng rồi, Phúc nghĩ là ở trên thì có bề trên, thì ở dưới cũng có bề dưới. Đúng. 30 thì vẫn là 30. Đúng. Đừng có mà ý nghĩa ý vô gì hết. Đừng có trên dưới. Thua rồi. Thua là thua. Thua là thua. Không, bây giờ tụi em không có gì nè. Lên nói đi mạnh. Lên nói đi. Người ta 30 kìa. Tụi em là cái gì? Kính thưa bề trên bề dưới. Bề trên bề dưới. Cái còn một lượt đổi cuối cùng thôi. Thì xuất hiện ra một ánh hào quang. Ánh hào quang, chị đó là chị Thơm. Chị đó là chủ tịch của cái chợ đó. Ghê vậy? Bà chủ chợ. Bà chủ chợ. Bà chủ chợ. Ghê vậy? Bà nói hai đứa dừng lại. Chị ơi, tụi em không ăn cắp, tụi em khai. Tụi em khai. Nhưng mà nói không, chị khai nhãn cho tụi em nè. Tụi em phải tỏa sáng hôm nay thôi. Sao càng ngày đi càng về phía đó vậy ta? Càng ngày đi càng về phía đó vậy ta? Đó thì chị mới đưa một chùm chìa khóa. Thế là tụi em đưa chìa khóa lên trời, bấm một cái nghe quýt tè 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 tè. Xe nè, xe nè, xe nè. Ghê vậy? Xe máy. Không có. Xe hơi. Đâu? Tụi em đã đổi được một chiếc xe hơi. Xe hơi đời mới luôn. Xe hơi đời mới mới toanh.
17 17 đỡ ngang á. Rồi 17 đỡ ngang, bây giờ mình đổi cái xe hơi nè. Xe hơi. Chị có xe hơi không? Chị có xe hơi không? 30 giây. Ok. Xe hơi. Trời ơi, hay quá trời ơi. Đây nha, chìa khóa xe hơi nha. Rồi đổi luôn. Ôi mà bạn sao cào nào. Trời ơi, đây trời ơi. Không dứt vô lỗ, không dứt vô lỗ. Trời ơi, tuyệt vời. Cảm ơn chị. Người dân quảng lên dễ thương quá mọi người ơi. Trời ơi, đây. Chả mình thương phố nên mãi Trời đời. ơi. Mời chị. Đó, mở cửa xe cho vô. Mình lái chứ, mình lái chứ. Xe này giờ của mình rồi. Ngồi ghế phụ. Mời mời. Mời chủ tịch, mời chủ tịch. Mời chủ tịch. Dạ có nước nôi gì nói tụi em biết ạ. Vâng ạ. Rồi, tỷ bấm lái luôn. Ok. Đây tỷ ơi. Dạ. Chào mọi người nhé. Mọi người nha. Dạ. Dạ. Dạ biết. Trời ơi. Quá trời quá đất rồi. Trời ơi, quá đã. Qua một pha giao dịch thành công. Từ một vỏ than. Từ một vỏ than. Bây giờ chỉ có đổi căn nhà mới hơn thì mình được thôi. Thiệt. Tôi muốn đâu. Thông tin. Theo thông tin chúng tôi ghi nhận được là các bạn nhận được lời đề nghị là nhận chiếc xe hơi trị giá khoảng 1,7 tỷ. Trời ơi. Trời ơi, cái gì vậy? Thấy chưa? Wow. Em nói chơi tiền triệu, đâu có chơi Đúng tiền rồi, tỷ em mới chơi. Rồi vậy. Mấy cái triệu này bị nhỏ. Bị không quen. Anh bị hôi lông á. Bị chiếc hôi á. Vậy thì chiếc xe đâu? Chiếc xe đâu? Chiếc xe đâu? Chiếc Hồi xe nãy đâu? Gia nói là đổi là phải cầm anh tới đây chứ. Đúng. Bây giờ xe đâu? Xe máy phải đứng tên mới là của mình. Ít nhất là phải có ủy quyền. Thật ra cái trò chơi này á, là nhằm cái mục đích là cái chương trình của mình và các nghệ sĩ của mình đến gần hơn với lại người dân địa phương, đúng không ạ? Và đồng thời đó cũng là một cái cơ hội để người dân địa phương ta bày tỏ cái tình cảm với dàn cast, với chương trình ha. Chúng tôi có yêu cầu các bạn là đổi hàng và các bạn cầm về đây được. Còn những cái món mà người ta có thể là người ta hứa hẹn cho các bạn, ví dụ như là xe máy nè, xe hơi nè hay sổ đỏ, là theo luật chơi của chương trình là cũng không được luôn. Bởi vì các bạn không thể sang tên trong vòng 20 phút. Đúng. Mà nếu không sang tên thì đâu phải là của các bạn đâu, đúng không? Dạ. Nên là mình không tính nha. Hay quá, lâu lắm rồi bà thấy chị đàng hoàng đó chị Tâm. Ok đó. Đúng 4 năm trời em mới thấy ngày hôm nay chị thật sự là đàng hoàng. Và cái nghề của chị nó bị chắc, chị không có bị lung lay giữa vật chất. Chị không có bị tác động. Không có tình cảm ở đây. Chị ok. Mặt chị càng ngày càng sáng. Em thấy Thắm ok đúng không? Ok. Anh xin tặng Thắm món quà. Trời ơi, nói gì nữa chị. Hãy leo lên và đi đi. Như vậy á, thì là các cái vật phẩm mà đội hang rộng đổi được đem về đây là gồm có chiếc bình phong thủy, chiếc điện thoại. Và vật phẩm của đội núi to mang về đây là một cái tàu bằng giấy ha. Ủa đâu nữa? Con tiện mấy trắng tay tội nghiệp ta không? Không đổi vật phẩm mà. Anh quá. Đổi vật phẩm mà em đâu có đem về được. Trời em ơi, anh đã nói từ đầu rồi. Sang tên mới là của mình, hoặc là Em lấy xe rác đi, đâu cần sang tên. Đúng rồi, em đẩy xe rác về được rồi. ít nhất phải là có ủy quyền. Trời ơi. Những cái vật phẩm này á là có thể là trao đổi được, nhưng mà như tôi nói á, cái mục đích á, là để cho chương trình và người dân địa phương gần gũi nhau hơn. Cho nên chúng tôi kỳ vọng là các bạn đổi những cái món gì đó nó nhẹ nhàng thôi, nhưng chúng tôi không ngờ là cái tình cảm của người dân ở đây quá lớn mà họ sẵn sàng cho dàn cast. Hai cái món này giá trị hơn, tôi đề nghị là trả lại cho người ta, dù là kết quả vẫn ghi nhận cho đội các bạn. Vậy là hoặc là cho em số chị đó, em sẽ mua lại của chị cũng được, kỷ niệm. Rồi ok, cái đó thì ban tổ chức sẽ sắp xếp ha. Cho bên em trả luôn. Trời ơi, vậy là mình lại thua tiếp rồi. Như vậy là ở cái thử thách là trao đổi hàng hóa này thì là đội chiến thắng lại là đội Hang Rộng. Yeah. 3, 2, 1, yeah. Bây giờ chúng ta sẽ dùng bữa trưa. Nếu mà không cho tôi ăn tôi ghi tên bà Thắm lên chiếc thuyền này. Rồi ai sợ ai. Tương ớt Chinsu bùng lên vạn tiệc vui. Mở tiệc cùng Mono nha.
Trời ơi, xuất sắc. Xuất sắc. Ngon quá trời con. Xuất sắc. Ngon quá trời con. Chúng tôi ăn khí trời rồi. Đấy. Mình rất nhiều món tại vì các bạn không đủ trình để thấy thôi. Ví dụ món đầu tiên. Hả? Món đầu tiên. Kiếp nạn qua sông. Kiếp nạn qua sông. Vòng xoay luân hồi. Tráng miệng. Thiên đường cạm bẫy. Canh mạnh bà. Hồi sáng thấy Đức Phúc dắt anh đi lên thiên đàng không? 18 tầng địa ngục. Trời ơi. Cái món gì mà tên 18 tầng địa ngục vậy? Món gì hay ghê vậy? Món gì? 18 tầng địa ngục. Trời ơi. Tụi em ăn đi nha. Món đi anh lên thuyền. Ngon quá. Ngon. Thôi thời xưa người ta ăn cực quá hả? Phải săn áo lên vậy. Hiếm cho anh cái chai tương ớt sriracha anh. Dạ rồi. Đô anh là phải ăn cay dữ dội. Ăn cay dữ vậy? Ăn cay dữ lắm. Em hỏi là ngồi đây xem họ ăn thật à? Không, em có bị xuống dưới kia tắm được mà. Mình lên thuyền ngồi coi cũng được. Mời công tử lên trước. Không, nhưng mà thực bốn anh đội bên kia ơi. Thực tế là lúc nãy mà mọi người thắng ấy, tất cả các trò chơi em đều cổ vũ rất nhiều. Em mời các anh các chị à. Chúng tôi đang ngó xuống em, chúng độ cho em đó. Ngon quá. Ngon quá. Ăn rồi không mời bà trên thấy nặng dai không? Nó nhẹ nhàng quá. Ngon á. Bây giờ tôi xin công bố cái trò chơi dành cho đội núi to để các bạn có thêm được 2 trong 4 thành viên này ăn ngon ha. Ôi em không cam lòng. Chứ em muốn sao? Em muốn sao? Em muốn là tất cả 4 người đều được ăn. Tuyệt lòng ơi. Em chính là chủ tịch chương trình này. Thật ra thì chương trình mình nó cũng rất là nhân văn á Phúc. Tức là mình thua á, nếu như mà mình bỏ qua cái sĩ diện thì mình có thể xin xỏ để chia sẻ đồ ăn ha. Sĩ diện là gì nhỉ? Hả? Trời ơi. Một cái trò nó sẽ phù hợp với cái phục trang các bạn đang mặc đây. Đó là trò chơi đóng tấu sớ. Mỗi người được phát cho một xấp giấy và một cái dấu ấn. Rồi các bạn cứ việc đóng trong vòng 1 phút. 2 thành viên nào đóng được nhiều tấu sớ hơn thì 2 thành viên nó chiến thắng. Đơn giản vậy thôi. Cho đòi tấu sớ. Truyền tấu sớ. Ôi đẹp thế. Ê cái này con giấu gì dữ vậy? Ôi đẹp nhờ. Bây giờ không đúng kiểu cách hồi xưa. Ai mà săn lên vậy? Người ta là vậy nè. Tay ngắn hay làm quá à? Chắc thì bỏ vào đội thu là vậy đó. Đó, mình kéo người ra nè. Đóng mẫu đó nha. Đó. Là một dấu. Cháo ngon lắm anh. Cháo ngon. Gì mới ăn lẹ lẹ anh em ơi. Rồi bây giờ đội núi to các bạn chuẩn bị 3, 2, 1. Bắt đầu. Ngồi lên. Ôi sao mà đập nhanh thế? Gì muốn ăn mà đập dẹp. Thấm nè. Biên tập nè ha. Không cho xe. Em tưởng là mình đang ăn ở công trình xây dựng không á. Ồn ào dễ sợ. Giống đóng cọc vậy á. Ây da, mỏi tay quá vậy. Ông Quy đập mạnh quá ông Quy, tôi đứng đó mà ông đập qua tới đây luôn nè. Còn 30 giây nữa đó. Chắc không được quá. Sắp xóa nghèo được rồi. Hồi trưa nói làm văn phòng không chịu. Bây giờ đi đến này nè. Mày tưởng văn phòng công chứng á. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rồi xin mời dừng tay đi ạ. Rồi. Rồi cầm thành phẩm của mình lên đi ạ.
Sao mấy bạn trải nghiệm cái vụ đóng tấu sớ này thì mấy bạn thấy làm sao? Em thấy rất hay và em đang nghĩ là nếu mà em ở thời xưa chắc em là một vị quan cũng khá là lớn. Quan gì? Quan liêu. Em gọi thái giám mà cao nhất em ơi, tổng thái giám là cao nhất rồi. Là đức phước nhiều lắm rồi. Em thấy anh là một vị quan giỏi á. Sao vậy? Có tài, vậy là quan tài. Tài lanh. Vậy tôi sợ dự án tôi đóng từ từ, tôi là quan tâm. Tôi là 13 tờ nha mọi người. 43 Đức Phúc. Nửa đội được ăn thôi mà cũng ráng làm. Đúng rồi. Trời ơi, gặp em là em nín luôn. Mấy bữa đoàn kết lắm không? Lát nữa đồ ăn là xe từ các bạn á. Rồi cho nên tranh thủ đi, tranh thủ lẹ. Em 50. Năm mấy rồi nè. Rồi khỏi đếm nữa. Mình là vua hồi xưa thì nô tài ăn xong mình mới thử để biết có độc hay không. Ngon quá. Như vậy là Huy và Chris thì giành thêm được suất đồ ăn ngon ha. Xe cùng với lại đội thắng là đội hang rộng ha. Mang giòn ngon quá. Nhưng tại sao nó kêu là bánh gật gù ta? Ăn vô gật gù. Ăn mà ngon. không biết thì giải thích. Tức là cái bánh này là người ta cắt đôi ra. Sao vậy? Ta chỉ cho. Rồi, nói đây được rồi. Không, cái này nó không được. Rồi sao? Cái bánh này nó dài á thì khi mà người ta hấp xong cầm lên nó sẽ vậy nè. Gật gù. Nên gọi bánh gật gù á. Nè, cộng này cũng gật gù, tại sao không để đàn em gật gù? Đúng rồi. Nhưng mà anh ăn vô anh sẽ gật gù liền. Thấy chưa? Ủa sao trợn trắng mắt vậy? Sao trợn vậy? Ngon quá. Mẹ, sao? Tụi con đổ Trạng Nguyên rồi. Thì bây giờ con tiễn mẹ và đứa Út một bước ra sông. Đổ Trạng Nguyên hả? Đúng rồi. Wow, học lực như vậy mà đổ Trạng Nguyên. Mua bằng Không có. Phúc. Vậy em sẽ đóng thành cô nô tỳ. Sao sáng gì khoái làm nô tỳ vậy? Cứ đòi làm cô không à? Cô này sao nô tỳ. Bây giờ mình xin người ta đi. Người ta đi. Ê, ngon quá ha. Thôi, xin mạng phép nha, mạng phép cả nhà. Ăn xôi. Thôi để anh từ từ anh buffet. Bánh gật gù sao? Ngon quá. Ăn giống như là bánh ướt. Đúng rồi. Sao mình cuộn vô. Ngon Phúc. Nhưng mà em phải nói là nó giống như mì quảng lá cuộn lại. Vậy ha. Đúng rồi. Nó giống như canh gì chứ túc kỳ á. Túc kỳ á. Túc ấy em nói là túc bốc kỳ á. Túc bốc kỳ. Bánh gạo. Mà cái này nó có thịt bằm này rồi nó có cái gì anh? Cái này giống như hành cháy lên, cháy lên á. Em chỉ cảm thấy là cái này là cái bánh phở đúng không? Điều đặc biệt của nó là cái nước chấm. Đúng hay. Không phải ở một cái địa phương nào cũng có. Đúng, em tinh tế nha, em tinh tế nha. Như em ở Bắc Ninh là không có. Quá trời hay. Món này ở Bắc Ninh em có, món này cũng có. Nhưng mà món này sao mà chấm với tương ớt hả? Cha ngon xuất sắc luôn. Đúng rồi, biết là ngon rồi nhưng mà ở vùng miền nó có chấm với lại nước sốt đặc biệt nào hay không? Có những vùng miền là nước mắm mặn. Nước mắm chua ngọt cũng có. Đúng rồi. Không, cái này thì còn măng này em thấy bình thường là nó hơi nhẫn, còn với măng Yên Tử này thì nó ngọt và thanh. Đúng rồi, mà nó giòn nữa. Đúng rồi. Cho với lại lá lốt nữa nó rất là hợp luôn. Vừa vặn. Đặc biệt cái này là phải bằm kỹ nè. Da gà. Cái măng trúc là mọi người đi leo chùa Đồng chưa? Dạ rồi. Là ở mọc trên đó đó. Đúng rồi. Wow. Cái món gà này da rất là giòn. Da rất giòn. Ngon. Rụm rôn đó mọi người ơi. Ta tưởng là nguyên bài hái giám của bà hoàng hậu á. Tính nói luôn á, đang hầu hoàng hậu á ha. Nương cho mượn cái đầu đó nương. Tì để gấp. Trời ơi. Trời ơi. Trái hả? Cái trái này hả? Ủa là Đức Phúc là ăn theo diện gì? Diện thẩm mỹ. Chưa có một câu nào cảm ơn hay xin đàng hoàng chứ. Phúc ơi. Khẩn đi. Xin cảm ơn thực dược trang đài. Nô tỳ sẽ phục vụ nàng đến hết cuộc đời. Buổi trầu ngày hôm nay. Ok. Và sang ngày mai thì hãy đi xuống chỗ khác để tôi ngồi vào đây. Nếu làm được rồi hắn nói. Tôi sẽ làm ngay bây giờ. Em ơi, sáng giờ chơi thua không đó mà em nổ quá vậy. Em đâu thua các anh thua.
Trước khi đi á, thì là tôi xin mời đại diện của đội thắng các bạn lên bốc xem là các bạn được lần này là bao nhiêu cái đồng hồ cát. Đội thắng mà em nhấp nhấp như vậy. Ủa hai đứa mình hả? Dạ. Ủa đâu ra? Con này. Ê lên coi chung. Mạnh không hoàng tử? Được không? Được không? Mạnh. Thôi cho coi không tin. Mạnh tuyệt vời luôn. Mạnh hả? Thôi bây giờ chúng ta cũng đã muộn rồi. Dạ. Còn phải lên Kinh Thành nữa. Đúng rồi. Nhưng bây giờ nếu đi xe ngựa thì cũng không kịp. Đi thuyền. Nếu đi thuyền thì cũng sẽ muộn. Thôi thì chúng ta cũng như cách cũ. Mình đốt. Không. Biến hình. Wow. Hai ngày một đêm mùa 3 xem sớm nhất trên ứng dụng Vion. Xin lỗi anh. Em làm anh si như đồ điêu, lên lên xuống xuống như cổ phiếu, piu piu bằng chiêu. Ok, I'm thinking about nồi cơm.